soon. I get so cold in the other room. Here I am, honey, half awake. Get yourself moving and you'll be okay. Hello mọi người, vậy là cũng đã trong một năm tụi mình dọn qua sống ở khu Thảo Điền. Và cái tập vlog chuyển nhà cũng là một trong những cái tập mà nhận được nhiều sự quan tâm của mọi người. Hôm nay cuối tuần tụi mình sẽ ngồi lại để chia sẻ với mọi người những cái trải nghiệm và cảm nghĩ khi mà sống ở khu này. Bây giờ thì mình sẽ chia sẻ những cái ưu điểm của căn nhà tụi mình đang ở ha. Đầu tiên là nó rất là yên tĩnh, tại vì là hẻm cụt và cũng rất là nhiều cây xanh. Buổi sáng dậy là mình chỉ nghe tiếng chim hót thôi mọi người, chứ không có nghe tiếng xe máy, nên nó rất là chill. Và cái cách xây dựng cái không gian cái khu này nó rất là thoáng, khoảng cách giữa các căn nhà rất là rộng, cho nên là tụi mình cảm giác rất là thoải mái. Đặc biệt là khi một ngày đi làm về mệt mỏi, tụi mình cảm giác rất là relaxing. Khu nhà cũng có khu vực máy giặt và máy sấy chung, cho nên là tụi mình cũng đỡ được cái khoản này, tụi mình có thể giặt tại nhà và sấy luôn. Một cái ý khác là, như mọi người biết là Thảo Điền là một nơi mà bây giờ thì rất là trendy, nơi dành cho giới trẻ, cho nên là cái tần suất mà mở những cái quán cà phê mới rất là nhiều. Mình có thể nói là mỗi tuần thì tụi mình đều có thể đi được một cái quán cà phê mới, nên cũng khá là vui mọi người. Mà quán mới mở thì quán cũ dẹp cũng nhiều nha. Một cái ý nữa là khu này thì cũng gần cái trạm metro Thảo Điền, cho nên là tụi mình cũng dùng metro để mà đi làm hoặc là đi ra trung tâm để chơi. Một cái điều hay ho thú vị khác ở Thảo Điền mà tụi mình thấy đó là hay được gặp nghệ sĩ nổi tiếng, hay được gặp celeb. Ví dụ là hồi kỳ tụi mình có đi ăn bún riêu thì có gặp Grady, xong rồi có lần mình đi mua Starbucks thì gặp Win Lê, với lại có gặp Đông Nhi nữa, rồi cũng có Sắc Linh đó. Rồi có lần Thảo đi ăn hủ tiếu thì lại gặp Hoàng Tulliver. Có một lần tụi mình đến Chan Chan Noodle và cũng được gặp chị Ngô Thanh Vân. Còn chị Tăng Thanh Hà thì lần đó tụi mình đi một cái gọi là gì ta, cái weekend market kế bên Crab Shack luôn, và cũng gặp chị Tăng Thanh Hà với lại chồng của chị đó. Nói chung là ở đây thì tụi mình cũng hay được thấy nghệ sĩ nổi tiếng. Và một cái điểm nữa thì là Thảo Điền cũng vừa được vinh danh là top 16 khu phố thú vị nhất thế giới, hình như là cuối năm ngoái thì phải. Thì hy vọng là sẽ có một dịp tụi mình làm một cái vlog giới thiệu với mọi người về những cái điểm này. Nãy giờ khen nhiều rồi, thì bây giờ tụi mình tới chê nha. Đầu tiên chắc ai cũng biết Thảo Điền nổi tiếng là một cái khu ngập nước, đặc biệt là mùa mưa là mình thay vì đi xe máy thì mình chèo thuyền với chèo thuyền với cano nha mọi người. Nhưng mà cái đường tụi mình ở thì nó không có ngập, và khi mà mưa thì tụi mình sẽ biết một cái đường khác để mà đi để tránh ngập nhất ở khu Thảo Điền chắc là đường Quốc Hương. Đúng rồi, ngập kinh khủng. Một cái điều khác nữa đó là ở Thảo Điền thì có lẽ là những cái chi phí nó khá là cao, ví dụ như là ăn uống, dịch vụ,
Rồi những cái khác nữa, chi phí nó cũng khá là cao so với những khu khác. Tụi mình nghĩ chắc là cao hơn khoảng 20%. Đó. Tụi mình mới ăn trưa ở Chan Chan Noodle xong. Bây giờ tụi mình sẽ đi qua bên khu đảo Kim Cương để mà săn hoa càng hồng. Hy vọng là hôm nay là mình nó đã nở rộ rồi.
Vậy thì cũng đã gần 1 năm tụi mình dọn qua sống ở Thảo Điền. Trong quá trình đó thì tụi mình cũng có mua một vài món đồ mới. Hôm nay thì tụi mình sẽ ngồi lại review và sắp xếp một vài món đồ trong không gian sống của hai đứa. Đầu tiên là cái bảng memory board. Tụi mình tập hợp những cái món quà lưu niệm đi trong cái chuyến Tokyo vừa rồi và đính lên cái bức tranh như thế này để trang trí ở phòng khách. Khi mà có những cái món quà lưu niệm nhỏ nhỏ như này, tụi mình không biết làm như thế nào thì nảy ra một cái idea là tại sao không có đính tụi nó hết lên một cái bức tranh lớn như thế này. Mình cũng thấy nó khá là xinh. Hay cái bộ sofa tụi mình có một cái cập nhật mới như mọi người thấy là một cái gấu bông của con thỏ Miffy, là một nhân vật hoạt hình nổi tiếng ở Nhật, và 2 cái áo gối mới tông màu nâu, cái là có họa tiết gì đấy đó và hình con ngựa theo tông nâu cho nó phù hợp với cái bộ sofa. Thì hồi đầu tiên mà tụi mình chuyển qua cái phòng này, tụi mình cũng có mang cái đèn này qua. Tuy nhiên là không có tìm được chỗ để, cho nên là để tạm ở đây. Thì hôm nay tụi mình cũng sẽ tìm chỗ để mà sắp xếp cho cái đèn này luôn. Không ai hỏi nhưng mà tụi mình cũng sẽ review cho mọi người là cái bữa giờ quay vlog tụi mình quay bằng cái thiết bị gì nhá. Thì đây là một cái món mà tụi mình đã dùng trong cái quá trình quay vlog hơn 1 năm qua. Nó là tên là DJI Osmo Pocket 3. Nó là nhỏ gọn mọi người. Cái tên Pocket của nó có nghĩa là bỏ vô túi được á, mọi người thấy nha. Đó, chất lượng của nó khá là ok. Tụi mình quay được 4K và tụi mình mua cái Creator Combo, cho nên nó đi kèm với cái case và cả cái mic của DJI như thế này, và thu tiếng, thậm chí là thu tiếng trực tiếp không cần mic cũng khá là ok. Mà những cái lúc mà đường xá đông á, tụi mình xài cái mic này gọi là perfect luôn mọi người, Tuyệt vời. và nó có rất là nhiều chế độ quay, ví dụ như là quay phim 4K, chụp hình, hoặc là tracking theo người. Ví dụ mọi người mua mà mọi người quay nhảy TikTok gì đó thì nó sẽ đi theo khuôn mặt của mọi người. Đó, tụi mình vừa bật cái chế độ là Face Detecting thì nó đã thấy được cái mặt mình rồi nha. Bây giờ mình sẽ đi nha. Không biết nó có nhận được mặt Hùng ta? Không, chắc nó nhận một mặt người chính thôi. Đó. Một mặt người thôi. Nhảy TikTok qua góc, đổi góc khác nhau thì nó cũng đi theo nha mọi người. Cái này mới ghê nè, mình quay lưng lại nó cũng đi theo nha mọi người. Thấy ghê chưa? Nó nhìn được cái ót luôn nha. Thật ra là nó đoán á mọi người. Nếu mà mọi người có dự định mua cái món này á, thì tụi mình khuyên là nên mua gói Creator Combo, thì để nó bao gồm cái máy, case, mic và thêm cả pin dự phòng đi kèm, thì nó sẽ tiện hơn rất nhiều. Sau hơn 1 năm sử dụng á, thì tụi mình có một vài cái review sau đây. Cái tốt hồi nãy giờ nói rồi, thì có một vài cái khuyết điểm nhỏ nhỏ. Một là cái này nó không có chống nước. Đúng rồi. Hai là cái độ zoom của cái này nó hơi kém. Thật ra nó là quay 1x là quay 4K, xong rồi zoom lên 2x thì nó chỉ zoom cái 4K đó thôi. Và cái cuối cùng là tụi mình thấy là nó hơi mau hết pin một chút, nhưng mà nó có cái pin phụ đi kèm thì cũng khá ổn. Với lại bù lại khi mà sạc cũng khá là nhanh. Đúng rồi, sạc rất nhanh. 30 phút là được 80% rồi. Thì hy vọng là mai mốt nó có ra DJI Osmo Pocket 4 á, thì nó sẽ cải thiện những cái điều đó ha. Còn vài món mình quên nói nè. Cái bàn xe đẩy với một cái đèn. Bạn có nhớ là tụi mình unbox như thế nào không? Không nhớ lắm. Coi nha.
Hôm nay tụi mình mới nhận một món hàng từ Shopee. Đó là một cái kệ với một cái đèn. Thì bây giờ tụi mình sẽ unbox. Ta-da! Đó là cái đèn giấy. Ủa mà sao nó liên tục? B với C Là cái này. Cái D là cái cờ lê nè mọi người. Nhưng mà tụi mình không có cờ lê. Mình đã tìm ra cái D rồi, cái cờ lê. tao nói mà phải có cái D chứ. Tại vì có ABCD mà không có D. Chưa D là đừng đâu ra. Tại nó nằm trong góc vậy nè, mình đâu có thấy đâu, thì mình quay qua thấy ồ đây là cái cờ lê, là có cái cờ lê thiệt nha. Ta-da! Và đây là thành quả của cái đèn sau khi tụi mình đã unbox và lắp ráp xong. Đèn vàng rất là đẹp nhất. Đây, ấm cúng. Bây giờ tụi mình sẽ unbox tiếp món thứ hai. Đó là bàn cà phê nặng 2,49 kg. Trong cái gói hàng nó không có hướng dẫn sử dụng, nên là bây giờ tụi mình đang coi lại trên Shopee coi hướng dẫn lắp ráp như thế nào. Đây, sau một hồi lướt thì tụi mình đã tìm ra cái hướng dẫn. Hôm nay có event Pokemon nên là Thọ đang chơi Pokemon Go ở ngoài trung tâm quận nhất. Thành ra là bây giờ mình sẽ đi metro để ra ga nhà hát thành phố, và sau đó thì tụi mình sẽ đi ăn tối, cũng như là có thể sẽ đi một cái quán cà phê nào đó.
Tối hôm nay thì tụi mình sẽ ăn ở nhà, cho nên là mình sẽ nấu món đùi gà nướng cà chua với lại canh bầu. Mà trước tiên thì mình sẽ đi nấu cơm. Và đây là hai thành phần chính của bữa tối ngày hôm nay, đùi gà với lại bầu. Đùi gà thì hôm bữa tụi mình đã rửa sạch rồi, còn bầu thì bây giờ mình sẽ đi gọt vỏ với lại cắt thành từng miếng vừa ăn. Dạo gần đây thì Thọ đi Metro đi làm, nên là bây giờ mình sẽ đi đón họ ở ga Thảo Điền.